Thực ra thì mình là cũng không có quen làm clip này nọ, chia sẻ kinh nghiệm, nhưng mà mình cũng mắc cỡ, không có chuyên nghiệp làm như một số bác. Nhưng mà nhân tiện là mình cũng mua được cái xe mô tô, cái CB 650F của Honda. Thì mình cũng muốn một số những cái kinh nghiệm để mà chia sẻ với một số các bạn. Thì biết là mình mua cái xe này nên là một số bạn là cũng cũng hỏi nó như thế nào, rồi cái cảm giác thế nào. Thì mình thì có nhiều cái clip lắm, một số các anh làm rất là chuyên nghiệp, mà mình không có so được. Các bạn có thể là tham khảo ở các clip của các anh ấy. Nhưng mà đối với mình là cảm nhận của mình là cảm nhận của một người trước đây mình chưa đi phân khối lớn, mình sử dụng xe chủ yếu là các cái future neo, mình đi cả chục năm nay rồi, nên là mình cũng muốn chia sẻ cái kinh nghiệm trên cái quan điểm là của một người chưa đi phân khối bao giờ, phân khối lớn bao giờ. Bảo là một xe phân khối lớn biết chạy thì mình đã từ nhỏ đã hay chơi xe rồi, cũng có điều kiện để mà chạy một số những là sông 7 rồi Vespa rồi lớn lên tí nữa thì một số chạy cào cào, rồi sau này những năm 80 chín mấy thì mình cũng chạy được LA 250, rồi Rebel mình cũng đã chạy rồi. Thì đa số là từ 250 trở xuống thôi. Còn cái đam mê mô tô là mình đam mê từ bé, nhưng mà cho đến bây giờ ngày hôm nay thì mình mới tậu được một chiếc xe mới như thế này, chiếc xe mô tô như thế này. Nên là cái kinh nghiệm của mình á, là cái kinh nghiệm của một người đi xe future, một cái xe máy bình thường, máy phổ thông thôi đấy. Kinh nghiệm của mình sẽ chia sẻ là từ một người đi xe cúp quay rồi lên phân khối lớn như thế nào, để tiện một số anh, một số bạn trẻ cũng hỏi, rồi cũng muốn mà mình chia sẻ cái kinh nghiệm và cái dòng xe này, và cái cảm nhận của một người sử dụng xe hai bánh, xe 125 phân khối lên một cái xe 650 phân khối như thế nào. Thì đến hôm nay là mình chạy cái này là đã là được 40 km rồi, mình đi được 40 km rồi. Xe thì mới lấy từ hãng ra đấy, nên là cái cảm nhận của mình thì mình có như thế nào mình sẽ nói như vậy thôi. Nên là cũng có thể là sai đấy, cũng có thể là không đúng, nhưng mà mong các bạn thông cảm. Nhưng mà mình chỉ muốn là chia sẻ những kinh nghiệm bản thân mình sử dụng cái xe 650 CB 650F nó như thế nào thôi. Thì cảm nhận đầu tiên á, khi mà bước lên một cái xe, sử dụng cái xe, là cái yên nó cao. Đây các bạn thấy không? Đây cái yên này, mình cao là 1m65 và nặng 65kg, là nói chung là một người bình thường. Nhưng mà khi mà từ chiếc quay á, lên ngồi cái xe này thì cái chiều cao yên của nó là 810, có nghĩa là 810 mm là hơi cao. Mình là 1m65, ngồi như vậy là hơi cao, hơi nhón chân. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái ảnh đó, mình ngồi như vậy là nó hơi cao mà hơi nhón cái chân. Thì tuy nhiên trước khi mà mình mua xe mình cũng có tham khảo rồi, thì đem về, việc đầu tiên đem về là mình cũng giảm ngay cái này nè. Đây, mình giảm xuống cái này nó 7 mức, nó có 7 cái nấc, thì mình giảm xuống thấp nhất là mức số 1 đó, còn cao nhất là mức số 7, thì mình đã giảm xuống đây rồi, giảm hết mức rồi. Nên là khi mà giảm như vậy thì cái lò xo nó mềm đi, và mình nghĩ là mình cái lò xo nó mềm, nên là cái xe nó thấp hơn một tí. Vì vậy là mình chống chân mình hơi nhóm thì cũng khá là yên tâm hơn. Tuy nhiên cái cảm nhận thứ hai mà cái xe này đi ở trong phố, đi ở trong đường đông á, là cẩn thận.
bởi vì nó mạnh. Thứ nhất là nó mạnh, thứ hai nó nặng. Các bạn có biết là cái thằng này á, mà đổ đầy xăng á, là 218 kg, mà chiếc quay của mình ấy, thì các bạn biết rồi, nó nặng 97 kg, mà cái này 218 là hầu như là hơn gấp đôi cái xe chiếc quay của mình. Nó là 210, 218. Vì vậy nên là nó sẽ là trở ngại cho mình khi mà đi trong phố. Cái thứ nhất, cái trở ngại là do là cái sức nặng của nó. Nhưng cái thứ hai trở ngại là do cái chân mình nhón, nên là cái độ mà kiểu như là giữ cho cái xe nó không có đổ là cũng là rất là vất vả. Và khi đi thì mình cũng hơi ớn, đi một số cái lúc mà đường nó khá là đông thì mình cũng hơi lo. Đó. Nhưng mà chú ý, chúng ta cũng phải là chú ý là tay côn với tay ga. Cái quan trọng thứ hai, cảm nhận của mình khi mà đi cái xe này á, thì từ xe 125 phân khối thì xe số tự động nữa này. Nhưng mà khi mà lên với tay côn tay ga như thế này á, thì cái độ cái côn với lại cái số rất nhạy các bạn. Chỉ cần là đôi khi là mình vặn cái tay ga nó lên một chút xíu thôi, chỉ cần là nhích một tí như này thôi nè. Đó, các bạn thấy là nhích một tí như này thôi, nhưng mà cái tiếng cái ga lên khiếp lắm, vù một cái nó lên. Mà lúc đó mà côn mà mình không điều tiết đó, là cái xe nó trồm lên ngay. Nhưng mà nếu mà ngược lại, nếu mà bạn mà rà côn nhiều quá, có nghĩa là bạn làm cho cái côn nó không có bám á, mà ga cao á, ha, là nó cháy bố. Mà cháy bố thì hãng thì họ khuyến cáo là họ sẽ không bảo đảm, không có bảo hành cái chuyện đó. Mà cái xe này, cái cảm nhận thứ hai của mình là nó rất là hỗn ở cái là cái ga chỉ cần nhích một ly thôi là nguyên cả cái 4 cái máy là rú lên ngay, trong trường hợp nếu mà bạn mà không có số đó. Vì vậy là trước đây mình đi mình hay quen về số, ví dụ như là đi số cao về số thấp thì thường mình vù ga rồi bóp côn rồi về số. Còn đây bạn không cần vù ga, xe là muốn về ga là bạn chỉ cần là bóp côn và trả số rồi buôn côn ra từ từ. Đó, có nghĩa là cái động tác vù ga là không nên ngay cái đoạn mà đi road ride như thế này. Đó là cái là cảm nhận thứ hai của mình, là nó rất khó đó, chứ không phải là đơn giản là lên. Một số bạn cũng hỏi là em đã đi, em đã biết xe Exciter rồi, em chạy Exciter rồi đó, không biết cái này thì nó thế nào. Mình nói không, cái này Exciter nó khác, có 150 thôi, còn riêng thằng này là 650 phân khối. Mình có cái cảm nhận của người là đi quay á, thì mình có tính một cái bài toán như thế này. Cái quay á thì cái trọng lượng thì biết rồi là 97 kg, còn thằng này là 210, thì bạn biết cái mức độ là tương phản nó nặng như thế nào rồi. Cái thứ hai là công suất. Cái công suất của thằng quay 125 á, thì theo tính toán là 9 mã lực, thì thằng này là 90 mã lực, có nghĩa là công suất lớn hơn gấp 10 lần. Thằng này nè, công suất gấp hơn cái thằng quay 125 là 10 lần. Nó từ là 9 mã lực trở lên 90 mã lực. Vì vậy là cái sự mà cái tiềm năng, gọi là cái sức mạnh của nó tiềm ẩn nó rất lớn. Vì vậy là hết sức là thận trọng cái chuyện là đi sử dụng cái chiếc này. Cái thứ hai là ví dụ độ ăn xăng thì mà theo nhà sản xuất thì họ nói là khoảng chừng 25, từ 23 đến 25 km một lít. Mình chạy tới hôm nay thì mình tính khoảng chừng 18 đến 20, bởi vì khi mình đi thì mình road ride mà, mình lớn ga một tí để cho nó tốt cái máy, thì khoảng chừng 18 đến 20, 18 cây số một lít xăng đó. Rồi cái đó là cái độ ăn xăng. Đương nhiên là cái quay thì đương nhiên là tùy bạn. Xe mình thì chạy khoảng 55 cây số một lít xăng đó, có khi là 60, nhưng mà thường là 55 đó. Thì thằng này thì là bao nhiêu, 20 chẳng hạn, ví dụ 18 20 thì cái độ ăn xăng của nó là bao nhiêu ạ? Có nghĩa là gấp đôi đấy. Cái độ ăn xăng của nó là gấp đôi. Công suất thì gấp 10 cc là phân khối là gấp 5 lần. Mình là 125 thì thằng này 650 là nó gấp 5 lần đấy, bạn cứ tính ra. Tuy nhiên mình lợi ở đây là cái xe 4 máy, cái xe 4 máy rồi này.
thì lợi ở cái là cái công suất nó với một cái lượng xăng tiêu thụ gấp đôi, nhưng mà nó sản xuất sinh ra cái công là gấp 10 lần. Vì vậy là cái tiềm năng, cái tiềm lực của cái bộ phận này, cái máy này rất lớn. Cái đó là cái là gọi là cái sự cách mạng. Có nghĩa là thay vì mà ví dụ 125 phân khối mà bạn là nâng cái công suất quên cái cc của nó lên 650 là 5 lần, thì đương nhiên là theo tỷ lệ thuận là cái công suất nó cũng chỉ lên 5 lần. Nhưng không, riêng đối với những cái thằng mô tô phân khối lớn này thì nó nâng công suất lên 10 lần, đó là 90 mã lực. Có một cái nữa là thế này, khi mà bạn chạy ấy, cái tốc độ mà khi mà số 1 và số 2 ấy, bạn nhả côn ra từ từ, nó lên từ từ. Tuy nhiên khi mà phấn khích ấy, bạn vặn ga mạnh lên một tí, cái xe nó dựng lên này, nó cái tiếng máy nó êm lại. Khi mà nó đang số 1, số 2, bạn đang đi thòng côn rồi, nó rào, nhưng mà bạn kéo, có nghĩa là bạn lên ga một mớm ga một cái, kéo lên là cái tiếng máy nó êm lại, và cái xe nó vọt đi. Cái tiếng của cái động cơ lúc đó nó rất là phấn khích, nó rất là ấm. Có thể là bạn đang đi số 1, số 2 nó rè, nhưng mà khi mà bạn kéo lên một cái, bạn nhớm ga một cái, nó vút lên một cái, là cái tiếng máy của nó êm hẳn mà cái xe nó vọt lên. Cái đó tạo cái cảm giác là mình rất là phấn khích. Nên là khi mà thỉnh thoảng mà mình chạy ấy, trên đường đó, thì cái nhịp tim mình coi như là rất là dồn dập. Mỗi lần mà chạy xong về là coi như là tim ngồi, coi như là đập á, coi như là ngồi thở. Bởi vì cầm cương của nó đúng giống như là anh Phạm Luân nói, gọi là cái gì, cái từ cầm cương, đúng chính xác của nó là cầm cương. Bởi vì nó là thực là con mãnh thú, nó là con ngựa hoang. Bạn có thể là bạn giỡn với nó được, nhưng mà bạn giỡn một mức độ nào đó thôi, nhưng đừng giỡn quá, nó qua mặt bạn liền á, bạn không kiểm soát được nó đó. Nên là cái từ gọi là cầm cương, ví dụ như anh Luân anh bảo là anh có khả năng là cầm con cương, con này con kia, thì hồi xưa nghe đến thì cũng chỉ biết nó thế. Nhưng mà hôm nay thực sự tôi mới thấy là cái sự cầm cương nó mới là đúng. Bạn có nghĩa là bạn thuần hóa nó theo cái ý thích của mình, chứ đừng để nó là nó dẫn bạn đi nha. Bạn hãy dẫn nó, chứ đừng để nó dẫn bạn đi. Nó dẫn bạn đi là đi luôn, là cái hậu quả vô cùng khủng khiếp. Nên là đó là một cái kinh nghiệm thứ ba của mình đối với lại cái xe mà một vài ngày nay mình mới đem về. Cái nữa là mình cũng nhắc các bạn là thế này nè, khi mà đối xử với một chiếc như này, mình dùng cái từ đối xử đó, là thế này. Chiếc xe đạp thì không nói, bạn chạy bạn quăng quật thế nào, nó lên chiếc xe Honda nó khác, cái mức độ an toàn nó sẽ thấp hơn. Bởi vì nó đưa bạn đi và có khả năng là va chạm và té ngã, có thể là gây tai nạn. Cái đó là cái xe Honda. Nhưng mà riêng đối với cái mô tô, một chiếc xe mô tô, thì bạn cần phải đối xử với nó đúng theo đẳng cấp của nó. Nó có đẳng cấp đó bạn ạ. Bởi vì như mình nói lúc nãy đó, thì trước đây trước khi mà mình xin nói thêm một tí nữa thôi, là trước khi mà mình chọn thằng này, chọn thằng 650 này, mình cũng đã xem xét một số những cái MT-03 rồi. Thì cũng theo Phạm Luân thì cũng nên chơi từ phân khối thấp trở lên. Nhưng mà mình cũng đã đi chạy thử cái MT-03, thì cảm giác của mình là nó vẫn chưa đã, thực sự là chưa đã. Mình đi cái Expo mà về xe máy á, thì khi mà mình chạy thử cái đường đua 50m đầu tiên thì mình cũng kéo dữ lắm. Nhưng mà thực sự là mình không thấy phê. Và 300 phân khối, 320 phân khối thì đối với mình thấy nó cũng còn hơi yếu. Vì vậy nên là mình quyết định là mình sẽ kiếm một cái thằng nó lớn hơn, mạnh hơn. Thì đến hôm nay thì mình chọn ra nó là cái chiếc này 650. Mình cảm nhận là hơi quá một tí, có nghĩa là từ chiếc Way lên, nhưng mà MT-03 đối với mình thì nó hơi yếu, nhưng đối với thằng này thì nó hơi quá đà rồi. Nên là vì vậy ấy, cái chiếc này là nó sẽ tạo cho mình một cái là mình cần phải là cẩn thận
chứ không phải là những chiếc MT-03. MT-03 là mình lên mình bóp, mình lên vô cô vô số 1 cái kéo, mình nói thật, mình kéo lên mà các bạn bên kỹ thuật nhìn cũng hơi buồn, bởi vì kéo rốc quá, nó kéo lên nữa. Nhưng mà cái độ mà gia tốc của nó lên thì thật mình không sướng, mình không thích, bởi vì nó hơi yếu, đối với mình hơi yếu. Riêng cái thằng này ấy, ngay cái hôm đầu tiên lên xe mà chạy nó về mình cũng đã được cảnh báo rồi đó. Nhưng mà mình công nhận là thấy cũng hơi sốc, hơi ớn thật, bởi vì khi ra đường lên nhớm ra một cái là nó vọt lên, cái sức của nó khiếp lắm. Đi vào mấy con chó này, đi vào. Nên là cái sức là cái gia tốc của nó đáng nể. Mình thì cũng là một người thích tốc độ, mình thích tốc độ. Và khi mà đi xe thì thường là những cái đoạn đường vắng mình thích lên 40-50 cây số. Khi lúc đó thì mình cảm thấy thích hơn, chứ mình không phải là người đi xe chậm đó. Nên là khi mà lên cái thằng này lên chiếc này là mình cảm thấy đã. Nghe nói là các anh nói còn R1 này kia không, R6 này kia, là những cái Sport này kia nó còn khủng khiếp hơn nữa. Nhưng mà đối với mình như thế này là đủ rồi, ok rồi đó. Chờ khi mà ra kinh nghiệm đường trường rồi đi tour này kia thì mình sẽ có những cảm nhận riêng. Nhưng mà đối với lại một chiếc như thế này mà hôm nay là mình lấy về lâu rồi, nhưng mà mình không có điều kiện mình chạy. Mấy hôm nay bệnh quá, nằm bệnh viện tuần nay rồi, hôm nay mới về rồi mới lấy nó ra rồi mới chạy lòng vòng rồi cảm nhận này nọ vớ vẩn, mình chia sẻ vô cùng các bạn. Cái nữa là một cái tại sao mình lấy cái này á, thì cũng xin nói thêm một tí nữa này, là chơi máy thường là chơi những cái kỹ thuật số thì bạn khi mà bạn chơi xong rồi là bạn đổi, thì cái mức giữa bạn bán lại rồi bạn đổi lên thì đồ chơi và kỹ thuật số thì thường bạn mất giá khủng khiếp luôn. Mình chơi máy ảnh mình cũng kinh nghiệm đó. Lúc đầu thì chơi dạng Canon thì mình chơi cái dạng semi ha, rồi sau đó mình thấy hay nghiên cứu đổi lên, thì theo mình cảm nhận là từng mỗi lần mà đổi như vậy mất nhiều tiền, mất rất nhiều tiền. Ví dụ như cái máy mình mua 15 triệu, mình xài khoảng nửa năm, một năm xong mình bán lại còn có 5-7 triệu Mình nói 5-7 triệu là còn có giá đó. Chứ còn mang đến cái chỗ nó bán, nó bảo thôi bạn tìm mấy anh sinh viên nào cho nó đi cho rồi. Mình nói thôi chết, trời ơi, 10 mấy triệu mình gọi là dành dụm. Rồi bây giờ là bán đi lỗ thế mà đã thế nhá. Mình mua cái lên đời nó lên tới 20 mấy triệu nữa, trời ơi, giống như là mình tiếc, vô cùng tiếc. Bán đi hay là thế nào? Bán đi thì coi như là nó lỗ quá, vậy mà phải ngậm ngùi đấy. Sau này dần dần đổi, mình chơi từ cái semi pro rồi lên cái pro, rồi cái rồi lên là cuối cùng lên full frame. Thì tổng số cái số tiền đó, mà mình mà chơi mà từ đổi từ cái nhỏ mà lên cái tới bây giờ, cái giá trị của nó, cái body của cái Canon thì hầu ngoài khoảng 27-28 triệu thôi, full frame mà 27-28 triệu thôi. Nhưng mà để mình đổi lên từ cái nhỏ cho đến cái lớn lên trên 100 triệu, mất gần 100 triệu, hơn một, mình cũng không tính được cái chuyện đó, cái độ máu. Có nghĩa là bán đi thì nó mất giá dữ lắm, mà đổi lên cái mới thì lại phải bù thêm rất nhiều tiền. Nên là mình cũng nói biết vậy, mình nói ví dụ biết vậy, chơi đời lên cái một phát một lên cái pro luôn, rồi sau đó là mình cứ thế mình túc tắc là mình chơi. Chứ còn mà đổi ví dụ như theo anh Luân, anh bảo là phải chơi từ ví dụ như Exciter rồi vậy, nếu mà chưa đi phân khối lớn thì phải Exciter, rồi sau đó là MT-03 ha, rồi không thôi thì lên CB400, không thôi lên 400, rồi dần lên. Thì mình nói là thôi, cái điều kiện của mình đương nhiên là không phải là những cái máy ảnh thì nó mắc quá rồi đổi này kia nó mất giá, còn cái này nó khác. Nhưng mà nói thôi có điều kiện thì mình cũng gom rồi mình chơi hẳn luôn một con như thế này luôn. Con này là 250 đó, mà ví dụ như cái MT-03 là 139 hoặc 140 chẳng hạn. Nên là mình cũng đã đi thử rồi, mình cũng nói thôi nó cũng được. Nó có một cái này nữa, chia sẻ thêm bonus cùng các bạn luôn, là mình cũng nhắm đến cái thằng CB500 500F á, thằng CB500 hai máy 500F. Cảm nhận của mình ngồi lên rất vừa,
Mình cao 1m65, ngồi lên cái con 500F CB 500F rất vừa, mình rất thích. Mình nói nó chính là cái mặt chuẩn của mình á. Mình nói lên ngồi là không thể nào cái chân mình đặt gần như một bàn chân xuống đất luôn đó, nên là mình thích nó lắm, vừa vặn, rất vừa vặn. Lên thằng này thì nó hơi với quá đó. Tuy nhiên á, thì khi mà ngồi lên nó rồi với lại cái kinh nghiệm của mình á, mình cũng hay mua, trước khi mua xe mình cũng soi rồi mình cũng nghiên cứu dữ lắm cả mấy năm nay rồi. Bởi vì cái xe này á, mình mua là hôm nay mình mua, nhưng mà thực ra là số tiền nó mình để dành gần 5 năm nay rồi mình mới mua nó. Nên là khi mà quyết định á, mà để mà mua nó thì mình rất là cân nhắc rất kỹ. Vì vậy nên là mình cứ đắn đo suy nghĩ hoài. Nên là cái CB 650 là cái quyết định cuối cùng. Cái thằng 500 thì nó 180 mấy, khoảng 190 triệu. Còn thằng này lên tới 250, có nghĩa là hơn khoảng chừng 60 triệu nữa đó, hơn cái thằng 500F kia là 60 triệu nữa. Cho nên mình quyết định là lấy con này, mình thêm 60 triệu nữa để mình lấy con này. Bởi vì sao? Mình nghe tiếng máy của nó, riêng cái thằng này á, 4 máy nó vẫn khác cái thằng 2 máy. 2 máy nó mình thấy nó hơi đuối thế nào á. Đương nhiên cái thằng 500F kia, CB 500F kia là nó có 35 mã thôi, 35 mã âm lực thôi. Đương nhiên so với 500 phân khối này, rồi nó sản sinh ra cái công suất là 35 mã lực, 35 hay là 45 gì mình không nhớ, nhưng mà khoảng chừng mình nhớ không nhầm là khoảng 30 mấy 40 mã lực thôi. Mình cứ làm bài toán này, 500 phân khối nhưng mà nó chỉ có 40 mã lực thôi, ví dụ vậy. Nhưng thằng này 650 nha, là cái công suất nó sinh ra là từ 90 mã lực luôn. Cái tỷ lệ cao hơn nhiều chứ, 4 máy vẫn hơn 2 máy nhiều chứ đó. Nên là mặc dù vậy là gọi là thằng này nó cũng là cái thằng Honda Hornet á, nó là cái đời Hornet. Hornet thì nó xì bo hơn đó. Nó cũng 4 máy, nhưng mà Hornet thì đặc biệt là nó công suất nó mạnh hơn. Thằng Hornet là 600 phân khối mà công suất của nó lên 102 mã lực, có nghĩa là cái độ đáng nể với cái sinh công của cái thằng Hornet là cũng dữ dội hơn này nhiều, nhưng mà so với thằng này 650 và 500 á, thì nó hơn 150 phân khối thôi, nhưng công suất của thằng này nó đạt là lên tới 90 mã lực. Còn thằng 500F kia thì nó chỉ có 35 mã thôi, nên là cái độ yếu của nó thì cũng mình nghĩ chắc cũng hơi đuối so với thằng MT-03. MT-03 là nó là 300 phân khối đó, nhưng mà mình đi 300 phân khối thì theo mình được biết là thằng Yamaha là cái 300 phân khối thì khoảng chừng cái mã lực của nó khoảng 34 mã lực chẳng hạn, ví dụ vậy, 34 mã lực. 500 phân khối thì khoảng chừng 550 55 mã lực, ví dụ vậy. Đấy, thì mình vẫn thấy nó đuối. Còn riêng thằng này 650 phân khối nhưng mà công suất lên 90 mã lực, rất mạnh. Nó là một cái chiếc xe rất mạnh. Thôi, thời gian cũng không còn nhiều quá, bây giờ mình cũng nói chia sẻ với lại các bạn cũng nhiều rồi. Đó là cái cảm nhận của đầu tiên mà mới 40 mấy km thôi, về một người mà chạy thì chỉ có trước giờ chỉ đi xe quay nha. Lên cái phân khối như thế này đó. Thứ nhất là chiều cao này, mình cũng nhắc lại, thứ nhất chiều cao. Cái thứ hai cái độ hỗn của nó. Cái độ hỗn của nó là bạn cần phải là gọi là cái gì, thuần hóa nó nha, chứ không phải là bạn lên bạn giỡn với nó. Bạn lên bạn giỡn nó là nó đi cho bạn đi luôn nha. Thuần hóa nó. Thứ nhất là chiều cao hơi chớn, hơi với, mình cũng hơi lo sau này ra đường đi nhiều, mỗi lần mà đường kẹt xe thì chắc là mình nghĩ là nó cũng hơi vất vả đấy. Nhưng mà mình thứ nhất là cái chiều cao của nó hơi làm mình lo lắng. Mình sẽ cố gắng đi một thời gian nữa rồi mình sẽ chia sẻ thêm các bạn về cái kinh nghiệm đi đường đông kẹt xe như thế nào đó. Còn cái nữa là nó mạnh và nó hỗn nha, gà rất hỗn. Có thể là bạn chỉ cần sơ suất một cái là nó vọt lên, nó đụng người ta liền đó. Thêm cái nữa là cái nữa quên, cái nữa là cái góc lái của nó, góc lái của thằng này so với lại quay nha là nó rất nhỏ, nó hơi nhỏ nha đó. Nên là ví dụ như góc lái của quay, ví dụ bạn dừng ở cái chỗ đường cong, đường chật ấy,
bạn đánh tay lái này, cái bạn chạy thì nó vòng được, nhưng mà riêng thằng này bạn phải đi tới 2 đỏ lên, có nghĩa là 2 đến 3 đỏ bạn đi lên rồi các bạn phải re lại. Mà cái xe này thêm cái nữa nha, nó rất nặng. Mình cũng không hiểu sao á, là cái thằng 500 phân khối á, là nó có 180 kg thôi, thằng này 220 nha, thì cái thằng kia là 180 cân, nhưng mà sao nó nhẹ hơn này nhiều lắm. Mình ngồi lên mình thấy mình lắc cái xe, mình cảm thấy là mình yên tâm lắm đó. Yên tâm đối với lại ngồi trên cái xe 500F đó, ngồi trên 500F đó yên tâm lắm. Nhưng mà riêng cái thằng này nè, nó hơn là khoảng chừng 30 kg thôi chứ bao nhiêu, đúng không? Nó hơn khoảng hơn 30 kg thôi, nhưng mà lên nó nặng lắm. Ví dụ như là mỗi lần lùi xe lại thì không phải ngồi trên xe mà đẩy được nổi, không đẩy được nổi. Cái chân mình đã với làm sao mình đẩy. Cái thứ hai là phải nếu mà lùi xe là phải leo xuống nha các bạn, leo xuống rồi đẩy lùi nó lại đó. Còn một cái nữa, kinh nghiệm nữa là chính vì với cái chân như vậy nên là cái hôm đi làm giấy tờ nó suýt nữa là coi như là nó đổ xe đổ. Lý do là mình đã với rồi, mình lên cái bậc thềm á, G của cái đường á, thì khi mà lên á, nó có cái này là lên là bạn lên luôn nha, chứ đừng có bạn lên giữa chừng cái mất chớn cái là rồi, bảo đảm cái xe nó đè bạn. Cái chân bạn đã với như này rồi là cái nghiêng cái là bạn không cách gì mà bạn chống được cái chân mà bạn giữ được, chỉ coi như là đổ xe thôi. Vì vậy khi mà lên dốc á, cái đoạn gồ ghề này nè, đó, khi mà hai cái bánh ở trên hai cái đỉnh cao nhất một cái thì cái chân bạn hầu như là chơi với luôn. Vì vậy là cái kinh nghiệm của mình là lên lề này kia đi hết sức cẩn thận, đi đường bằng không sao, nhưng mà khi mà ví dụ như xe mà bạn lên lề hoặc là vô những cái chỗ mà gồ ghề tí ấy, thì một là bạn cho nó lên luôn, chớn là bạn lên luôn, không có cái chuyện là chờ bao nhiêu cẩn thận những cái chướng ngại này kia nha. Mình phải tránh hết chướng ngại, cái mình cho nó lên luôn cái là lên luôn, chứ đừng là giữa chừng cái đạp thắng cái hoặc là bóp thắng cái là dính đổ liền, xe đổ liền. Vì vậy là cái kinh nghiệm là sắp tới mình cũng nói là cũng phải tập giật, và cái quan trọng nhất là cái gì bạn biết không, có nghĩa là thuần phục nó đó. Mình phải học cái cách thuần phục nó, chứ đừng để cho nó mà nó giật mình nha. Nó giật mình là thôi má nhận không ra luôn nha. Thứ nhất là xe nó đổ, nó đè một cái là thôi rồi má ơi. Mình có 65 kg thôi mà nó tới 200 220 thì bạn nghĩ coi, đè 100 mét mà. Đó, đừng để cho nó đè. Cái nữa là an toàn, lái xe là an toàn, đừng nghĩ là chạy chậm là an toàn nha các bạn. Chạy chậm là nhiều khi nó không có đủ cái độ ổn định nha, và cái xe nó loạn choạng dữ lắm. Mà khi mà đi đường đông thì là cái vấn đề chạy chậm là bắt buộc. Vì vậy là mình sẽ cố gắng sẽ có những cái kinh nghiệm chia sẻ với bạn thêm nữa trong thời gian sắp tới. Thôi hôm nay đến đây là hết. Chào các bạn, chúc các bạn là cũng tìm được cái xe như ý, và nói chung là thỏa niềm đam mê. Xin chào.